thay mặt hội đồng thành viên, ban tổng giám đốc, tôi xin gửi đến toàn thể anh chị em, nhân viên, người lao động công ty cùng gia đình lời chúc năm mới nhiều sức khỏe, nhiều may mắn, nhiều thành công. Chúc cho tập thể Sài Gòn Xanh chúng ta luôn là một tập thể giàu nhiệt huyết, giàu ý chí, nỗ lực và tiếp tục gặt hái những thành công mới trong năm mới. Trân trọng cảm ơn toàn thể đội ngũ Sài Gòn Xanh thân yêu.